xin chào tất cả quý vị và các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cái món khoai môn kẹp thịt chiên phồng nhé các bạn. Các bạn chuẩn bị cho mình hai củ khoai môn gọt vỏ này và một cái nấm mèo này các bạn này. Và tầm 150g thịt nạc xay nhuyễn hoặc là các bạn băm nhỏ ra cũng được. Hành lá và ba củ hành khô. Rồi đây là các gia vị của nó là tiêu này, rồi hạt điều cần lo và mì chính. Giờ mình sẽ tiến hành thái nguyên liệu và ướp thịt nhé các bạn. Hành tím các bạn sắt nhỏ ra nha. Nấm mèo các bạn bỏ chân đi và thái nhỏ nhé. Các bạn cho luôn nấm mèo vào thịt cho mình. Hành khô các bạn băm nhỏ cho luôn vào thịt cho mình nha. Mình cho nó vào thịt này. Rồi mình ướp thịt nha. Cho vào một tí tiêu nè, khoảng tầm một chút mì chính nè, một tí hạt nêm clo nè, và mình đảo đều lên nhá. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành thái khoai môn nha. Khoai môn này các bạn bổ đôi ra cho mình nhá. Rồi các bạn úp củ khoai môn xuống nè. Đó, các bạn bỏ cái miếng đầu đi nha, và các bạn thái nát rã như mình thái nha. Đây các bạn thái như này nhá, đó, nát rã như thế này đó, thấy chưa nhá. Thì mình sẽ cho thịt vào trong cái giữa này mình kẹp lại. Rồi, bây giờ mình sẽ kẹp thịt vào trong cái khoai môn này nhé các bạn nhé. Các bạn đó, đây này ra nè, cho tí thịt trong này. Đó, ok.
bạn cho mình bột năng vào này, cho bột năng vào tô nhá. Đó, từng này bột năng các bạn nhé. Bột chiên các bạn cũng cho từng này nha các bạn nhá. Bột chiên tổng hợp đó. Đó. Các bạn cho nước vào từ từ và các bạn khuấy đều đấy nhá. Cho từ từ cho các bạn nhé. Cho ít một thôi. Bạn cho nước làm sao khi cái bột nó đủ thấm nước ấy, nó hơi dẻo dẻo các bạn nó dễ quấy. Đó. Đừng cho nhiều quá. Các bạn khuấy bột nó kỹ kỹ tí thì tí nữa mình chiên nó sẽ cái khoai môn, miếng khoai môn của mình nó mượt. Bạn đặt chảo này, đun dầu cho nó sôi nhá. Đun dầu sôi các bạn vặn nhỏ lửa lại và các bạn cái bột này các bạn có thể cho tí dầu điều vào cho nó có màu nha các bạn nhé. Và ta gấp từng miếng khoai môn và ta tẩm vào bột ta chiên nhá. Nhớ dầu nó các bạn vặn nhỏ thôi nhá. Thì cái mặt ở dưới nó chín vàng rồi các bạn đặt lên.
Như là các bạn, đó là bàn bếp nhỏ lửa rồi các bạn nhé. Khi khoai đã chín vàng đều rồi các bạn nhé, thì các bạn vớt ra cái giỏ để ráo mỡ cho mình nè. Bạn tắt bếp đi nha. Rồi đây là thành phẩm của chúng ta trong buổi chiều ngày hôm nay. Đó, trong nhân thịt chín này, ngoài thì giòn này các bạn này. Đấy, cái này các bạn có thể chấm với sốt chua ngọt nhá, sốt chua ngọt hoặc là tương ớt các bạn này. Đó, rất là ngon. Ok, hôm nay thì mình đã giới thiệu cho các bạn cái món khoai môn kẹp thịt chiên phòng nhé các bạn nhé. Thì video của mình đến đây là kết thúc rồi. Nếu bạn nào chưa đăng ký kênh của mình thì hãy đăng ký kênh của mình để ủng hộ mình nhá. Rồi, xin chào và tạm